Chúa đấng cứu độ tôi tin tưởng không còn khiếp sợ, bởi đức Chúa là sức mạnh của tôi, là đấng tôi ca ngợi, chính người cứu độ tôi. Hãy khấn cầu danh Chúa, hãy luôn tạ ơn, loan tin đến cho mọi dân tộc. Thần Chúa đã làm nên những việc diệu kỳ và nhắc luôn danh Người siêu việt qua ngàn mây. Hãy hát mừng Đức Chúa khắp nơi gần xa, ca rao Chúa cho mọi người biết Ngài. Này cư dân Sion mừng vui lên, vì Đấng Thánh uy quyền đang ngự giữa nhà ngươi.